Hoa khôi Bạch Linh Đình đang ăn trộm ở siêu thị. Nhưng tôi đã chụp được bằng chứng. Thấy vậy, Hoa khôi lập tức định bỏ chạy. Sao tôi có thể cho cô ta cơ hội? Này Hoa khôi, cô bị bắt rồi. Trong vẻ mặt kinh ngạc của Hoa khôi, Phương Viên lôi cô ấy, đẩy cô ấy vào kho hàng. Thấy Phương Viên đóng cửa kho, Bạch Băng Băng biết không còn đường chạy, chỉ có thể ôm chặt cặp sách trước ngực. Thu mình vô cùng bất lực trong góc. Không may thật, siêu thị này là của bố tôi. Nói đi, lấy gì rồi? Lấy bao nhiêu? Lấy ra hết. Hay chờ tôi khám? Bạch Băng Băng ngẩng đầu, mắt đã lấp lánh nước. Nhưng cô không khóc, cũng không nói câu nào, chỉ mở cặp sách, lấy ra 3 chiếc bánh mì đã nhét vào đó. Đồ ngốc, lấy toàn bánh mì rẻ nhất. Đã ăn trộm rồi, không lấy cái đắt chút. Lấy đùi gà và xúc xích cũng được mà. Tôi chỉ lấy 3 cái bánh mì, không lấy gì khác. Trong cặp không còn gì nữa. Đúng là không còn. Trong camera, Phương Viên cũng thấy cô ấy chỉ lấy 3 chiếc bánh mì. Nhưng Phương Viên không thể thả Bạch Ninh Băng về ngay. Bởi vì kết thúc vào ngày này, cũng là một ngày trước khi lớp 12 khai giảng. Vào buổi chiều, Phương Viên đi trong siêu thị nhà mình. Kết quả là trong camera thấy, bạn cùng lớp Bạch Linh Đình ăn trộm đồ trên kệ. Vì không thân với Bạch Linh Đình, thậm chí chưa từng nói chuyện, nên để tránh cô ấy xấu hổ, Phương Viên giả vờ như không thấy. Nhưng ngày hôm sau, nghe tin cô ấy chết vì tai nạn giao thông, bị xe tải cán, chết thảm, không còn hình dạng người. Tai nạn xảy ra ngay sau khi cô rời siêu thị. Phương Viên nhớ khi nghe tin, anh ngỡ ngàng rất lâu. Nếu hôm đó anh không làm ngơ, mà ngăn cô ấy lại, dù làm cô xấu hổ, nhưng ít nhất cứu được mạng sống của cô ấy. Phương Viên đã nghĩ kỹ, hôm nay nếu giữ cô ấy lại qua đêm cũng được. Chỉ cần cô ấy sống sót qua ngày hôm nay. Phương Viên cầm lấy cặp sách, xem qua vài lần, không tin tưởng, đổ hết đồ bên trong lên bàn. Một đống đồ rơi xuống. Sách vở, bài tập hè, đồ dùng học tập và túi bút sách. Thì ra túi bút hồng xinh xắn, bên dưới là vết sách. Cuối cùng, một túi na lan đen nhỏ nát rời ra. Phương Viên mở ra xem. Bên trong chỉ còn một miếng băng vệ sinh. Mặt Băng Băng tái nhợt, lập tức lao tới, nắm chặt túi na lan, nhanh chóng ném vào cặp, rồi giật lấy cặp của mình. Không ngờ dây cặp bị giật đứt. Nhìn những đường chỉ, màu khác với màu cặp bung ra, Phương Viên mới phát hiện, thì ra dây cặp đã đứt từ lâu. Chỉ khâu lại, giờ lại đứt tiếp. Bạch Ninh Băng ngẩng đầu, vô lực trừng mắt với Phương Viên. Không còn gì ngoài 3 chiếc bánh mì. Mà cậu còn hung dữ với tôi. Hung dữ thì không thả cậu đi. Tôi muốn thấy cậu, Bạch Ninh Băng, an toàn xuất hiện trong đời sống cấp 3 của tôi. Nhìn thấy cậu chiến đấu với kỳ thi đại học. Sống một cuộc sống mới tươi đẹp. Cậu nghĩ tôi dễ lừa à? Đeo cặp vào, rồi ăn trộm 3 chiếc bánh mì rẻ nhất. Anh tiến về phía Bạch Ninh Băng. Cô ấy vội cúi đầu, như cô bé bị bắt nạt lùi về sau. Chỗ này phồng lên. Có giấu đồ bên trong phải không? Không. Tự kéo khóa ra. Đừng để tôi phải làm. Hay cậu muốn chờ đến ngày mai? Tôi sẽ kể chuyện này ở trường. Gây sốc toàn trường, học bá Bạch Ninh Băng lại đi ăn trộm trong siêu thị, bị học kém Phương Viên bắt tại trận. Đừng. Bạch Ninh Băng từ từ kéo khóa. Phương Viên nhìn thấy bên trong, rau giặt quá nhiều, cổ áo phông nhăn nheo, và nửa xương quai xanh tinh tế lộ ra dưới cổ áo. Rõ chưa? Không giấu đồ. Trong tay áo cũng không giấu chứ? Không. Phương Viên luôn nhìn cô ấy. Hai người nhìn nhau gần hơn trước. Má Bạch Băng Băng hiếm khi ửng lên chút đỏ. Ánh mắt nhanh chóng chuyển hướng khác. Thì ra cô ấy ngại ngùng là như vậy. Cậu nói không có là không có à? Tôi xem mới biết. Vừa nói, anh vừa cúi đầu xuống sát nách trái cô ấy. Má Bạch Linh Đình đỏ lên, quay đầu đi. Lúc này ngoài hương sữa tắm và bột giặt, Phương Viên còn ngửi thấy hương thơm dịu nhẹ của thiếu nữ, có lẽ là hương cơ thể truyền thuyết.
Rất thơm, thơm hơn những mùi son phấn có tiền mua. Phương Viên cười khẽ, giả vờ kiểm tra tay áo còn lại. Bạch Ninh Băng xấu hổ quay đầu hướng khác. Phương Viên phát hiện một điểm đáng chú ý. Nếu một cô gái bị một chàng trai khám xét gần gũi như vậy, ánh mắt phải đầy chán ghét và lạnh lùng. Nhưng Bạch Ninh Băng chỉ có ngại ngùng. Nhưng trong ký ức của Phương Viên, anh không nhớ từng có bất kỳ liên hệ nào với cô. Cả hai chưa từng nói câu nào, thậm chí chưa từng nhìn nhau trong lớp. Hay là tuổi thanh xuân của mình quá ngây ngô, không để ý đến cô ấy. Nghĩ về tuổi thanh xuân, Phương Viên đau đầu. Lúc đó trong lòng anh chỉ có Liễu Như Yên, ngưỡng mộ cẩn thận. Đối phương lúc thì lạnh nhạt, khiến anh trằn trọc không ngủ được. Nghĩ lại, ngày đó thật ngốc. Tôi không lừa cậu, chỉ lấy 3 cái bánh mì, giờ trả lại rồi. Tôi đi được chưa? Sự việc đến nước này, Phương Viên thật không nghĩ được lý do giữ cô ấy lại. Bạch Ninh Băng thấy anh không phản ứng liền định đi ra. Đợi đã. Bạch Ninh Băng quay đầu cảnh giác nhìn Phương Viên. Cậu đói lắm à? Nghe câu này, Bạch Ninh Băng cúi đầu im lặng. Ăn xong rồi đi. Kho hàng trở nên yên tĩnh. Bạch Ninh Băng lâu rồi chưa ngẩng đầu, cũng không đưa tay ra, đứng yên như bị phạt đứng. Tôi đã xé rồi. Không bán được nữa, cầm lấy đi. Vài giây sau, Bạch Ninh Băng từ từ đưa tay cầm bánh mì lên miệng, cắn từng miếng nhỏ, rồi ăn nhanh hơn. Phương Viên nhìn thấy nở nụ cười hài lòng. Đột nhiên anh thấy 2 giọt nước mắt từ mắt Bạch Ninh Băng rơi xuống đất. Bạch Ninh Băng khóc. Từ lúc bị bắt tới lúc bị khám người, cô ấy vẫn kiên quyết không rơi một giọt nước mắt. Cho đến lúc bánh mì vào miệng, cô ấy không kìm được nữa. Phương Viên lặng lẽ nhìn cô ấy, đưa thêm cái bánh mì khác vào tay cô ấy. Phương Viên không rõ có phải gia đình Bạch Ninh Băng xảy ra chuyện gì, có thể khiến một học sinh giỏi phải ăn trộm bánh mì trong siêu thị. Sau khi ăn xong, Bạch Ninh Băng viết vài dòng trên giấy. Sau đó, nghiêm túc đưa tờ giấy cho Phương Viên. Trên đó viết ngày 30 tháng 8 năm 2010. Bạch Ninh Băng nợ Phương Viên 3 cái bánh mì. Phương Viên sững sờ nhìn tờ giấy. Thấy nét chữ của cô ấy, Phương Viên mới chắc chắn. Kiếp trước cả lớp 52 người bầu ủy viên thể dục. Người duy nhất bầu cho anh là Bạch Ninh Băng, chứ không phải Liễu Như Yên. Lúc đó Phương Viên luôn nghĩ rằng là Liễu Như Yên bầu cho mình. Sau này có lần Phương Viên còn nhắc đến chuyện này. Liễu Như Yên không nói là mình, cũng không nói không phải mình, cố tình làm ra vẻ bí ẩn. Phương Viên nghĩ cô ấy ngại ngùng, nên càng thêm phấn khích, ngưỡng mộ mạnh mẽ hơn. Liễu Như Yên luôn hưởng thụ sự ngưỡng mộ đó. Nhà Phương Viên mở siêu thị, cô nàng hay đến xin một thùng. May mà được làm lại lần nữa. Này Hoa Khôi, cậu nghĩ viết giấy nợ là xong chuyện hôm nay à? Cậu muốn giải quyết sao? Vừa làm rách cặp của cậu, đền cậu cái khác. Không cần, chỗ rách có thể khâu lại. Việc này tôi quyết định. Tôi Phương Viên không thích nợ ai gì. Nói xong, anh dẫn Bạch Ninh Băng đến khu để cặp. Ánh mắt Bạch Ninh Băng lập tức tập trung vào chiếc cặp màu hồng. Ánh mắt rất chú ý. Phương Viên cũng nhận ra chiếc cặp màu hồng này quen quen. Nhìn sang bên cạnh là một chiếc cặp màu xanh. Đúng rồi, cặp cấp 3 của tôi cũng là kiểu màu xanh này. Xanh và hồng là cặp đôi. Này của cậu. Hả? Bạch Ninh Băng bất ngờ khi Phương Viên lấy cái này. Sững sờ vài giây. Tôi không cần, cặp của tôi vốn đã hỏng. Nếu cậu muốn chuyện hôm nay đến tai trường thì không lấy cũng được. Bạch Ninh Băng bất lực, chỉ biết im lặng nhận lấy cặp. Nhưng cô ấy nhanh chóng lấy tờ giấy nợ ra, viết thêm một chiếc cặp. Cậu đã viết giấy nợ. Đi theo tôi. Phương Viên dẫn Bạch Linh Đình đến khu đồ dùng học tập, đặt một túi bút màu hồng vào tay cô ấy. Tôi không cần. Nếu cậu không muốn chuyện này, tôi không có tiền trả cậu. Tôi không cần cậu trả. Hoặc cậu có thể nghĩ cách khác để trả tôi. Cách khác? Bạch Ninh Băng nghiêng đầu, không biết nghĩ gì. Biểu cảm bỗng kỳ lạ. Thấy Phương Viên cười nhìn cô nhanh chóng quay mặt đi.
mặt đỏ bừng. Phương Viên không quan tâm, dẫn Bạch Ninh Bằng tiếp tục đi quanh siêu thị. Thật ra cảnh này Phương Viên đã tưởng tượng cả chục năm. Anh đã nhiều lần nghĩ, nếu hôm đó ngăn Bạch Ninh Bằng lại, dẫn cô ấy đi ăn uống thỏa thích trong siêu thị. Cũng được, dù có thể bị ông già ở nhà treo lên đánh. Nhưng hôm nay cũng đã mãn nguyện. Rất nhanh hai người lại đến một khu khác. Bạch Ninh Băng thấy vậy, ngượng ngùng quay đầu bước đi. Đứng lại, nếu cậu không muốn chuyện hôm nay đến tai trường, tôi nói cho cậu biết, tôi là học sinh hư. Học sinh hư việc gì cũng làm được. Tôi không cần băng vệ sinh, không cần ông đây tính nhẩm. Trong cặp còn một miếng, người đang dùng một miếng, còn 2 miếng thôi. Cầm lấy. Tờ giấy nợ này vẫn có giá trị. Được rồi, cậu có thể đi. Nhớ cẩn thận nhìn xe, về nhà an toàn. Mai đi học bình thường. Chỉ cần nghe lời. Chuyện hôm nay coi như chưa xảy ra, rõ chưa? Bạch Ninh Băng không hiểu sao Phương Viên nói vậy. Nhưng cô nhận ra chàng trai này không có ác ý. Liệu Như Yên. Phương Viên sực nhớ, ngày 30 tháng 8. Khoảng nửa giờ sau khi Bạch Ninh Băng rời đi, Liệu Như Yên dẫn bạn đến. Liệu Như Yên thật tài, cô ấy nhìn thấy Bạch Linh Đình và Phương Viên, hai người không liên quan gì nhau, xuất hiện cùng trong một cảnh. Thật hiếm thấy. Ha ha, vậy thì việc bỏ phiếu ủy viên thể dục, mọi người có liên quan đều ở đây. Hôm nay chuyện này nên kết thúc. Này Hoa Khôi, cậu chờ chút đã. Phương Viên chỉ muốn Bạch Băng Băng ở lại, xem màn kịch sắp diễn ra, vì cô gái này trước khi chết không biết. Một hành động nhỏ của mình lại bị người khác lợi dụng. Năm đó Phương Viên như nhiều người khác trong lớp, thầm thích Liệu Như Yên, biết được Liệu Như Yên bầu cho mình một phiếu duy nhất. Phương Viên càng thêm quyết tâm. Nhưng trước sự nhiệt tình của anh, Liệu Như Yên vừa không thừa nhận, vừa không phủ nhận. Qua thì nhận hết, nhưng lúc ở bên lại giữ khoảng cách. Nói là thời gian trước khi tốt nghiệp, coi là thời gian thử thách, bảo Phương Viên thể hiện tốt. Nhưng sau khi tốt nghiệp, Phương Viên thi trượt đại học. Liệu Như Yên đỗ một trường trung bình, năm nhất. Phương Viên vẫn luôn gửi đủ thứ cho Liệu Như Yên. Liệu Như Yên vẫn nhận hết. Lúc Phương Viên định gọi điện, Liệu Như Yên lấy lý do bận học để từ chối. Đến năm 2, Phương Viên mới biết Liệu Như Yên đã quen một đàn anh được 1 năm. Biết tin này, Phương Viên vô cùng thất vọng. Anh quyết tâm khởi nghiệp, nắm lấy cơ hội bán hàng trên mạng, dùng số vốn gia đình để phát triển ngành này. Cuối cùng ngoài 30 tuổi đã có tài sản hơn 100 triệu. Lúc đó Liệu Như Yên bị chồng bỏ. Phương Viên tuy không còn bận tâm, nhưng nhớ rằng năm đó Liệu Như Yên là người duy nhất bỏ phiếu cho mình, lại giúp mình không ít. Cho đến vừa thấy Bạch Linh Đình, mới biết phiếu đó không phải của Liệu Như Yên. Phương Viên nói chuyện được với Bạch Ninh Băng rồi. Vậy cậu thấy Bạch Ninh Băng đẹp hay tôi đẹp hơn? Hừ, cậu bị phát triển não không hoàn thiện, hay là tiểu não không phát triển? Muốn tự làm nhục mình. Nhà không có gương, nước tiểu cũng không phản chiếu à? Thái Vi nhà cậu bạn cậu mở siêu thị thật à? Siêu thị lớn thế. Các cậu cứ xem thoải mái, thích gì cứ lấy, không cần trả tiền. Hừ, xem cậu xử lý thế nào. Cứ tưởng tôi là kẻ ngưỡng mộ cậu.